pin 12V mọi người nhá, pin Liông. Pin này là dùng trong máy khoan nhá. Đấy, 1500 mAh nhá, đủ dung lượng nhá, 12V nhá. Đấy. Cái này rất là tiện. Tem này là tem của nó là tem 7 màu mọi người này, nhìn thấy không? Đấy, đấy, hàng chuẩn luôn nhá. Trên thị trường nó có mấy loại đấy mọi người nhá, nhưng mà mọi người phải để ý nhá, cái tem 7 màu mới là hàng chuẩn nhất nhá, còn những cái hàng khác là không đủ dung lượng đâu nhá. Đây này. Sạc này có thể là sạc chân nhỏ này, đấy. Hoặc là sạc cắm vào ổ này, ổ ba cạnh này. Đấy.